Xin chào quý vị, tiếp tục hành trình văn hóa ngày hôm nay, em xin mời quý vị cùng dừng chân tại đình Thần Long Thới, một ngôi đình cổ tại đất đỏ còn đang lưu giữ những câu chuyện thú vị. Mời mọi người cùng theo dõi nhé. Theo sách Gia Định Thành Thông Ký của Trịnh Hoài Đức, Long Thới là một ngôi làng thuộc tổng Phước Hưng Hạ, huyện Phước An, tỉnh Biên Hòa. Làng Long Thới tồn tại qua nhiều giai đoạn. Hiện nay, địa danh Long Thới không còn tồn tại như một đơn vị hành chính, mà chỉ còn được lưu giữ bởi tên một ngôi đình gắn liền với quá trình hình thành và phát triển của một ngôi làng cổ. Theo các bô lão trong làng, đình Thần Long Thới được tạo lập từ lâu đời. Theo thời gian, đã qua nhiều lần trùng tu, tôn tạo, đặc biệt là lần trùng tu lớn vào năm Nhâm Tuất 1982, nhưng đình Long Thới vẫn giữ nguyên những giá trị xưa. Đình nằm trên một khuôn viên đất rộng và bằng phẳng, nép mình bên những hàng dầu cổ thụ, càng tạo thêm nét cổ kính cho ngôi đình. Đình Long Thới rộng hơn 400 m², được xây dựng theo kiến trúc đậm nét văn hóa đình làng Nam Bộ với cổng tam quan, chính điện, dinh ông, dinh bà, nhà khách, nhà bếp. Hiện đình còn lưu giữ được 18 cây cột gỗ từ ngày mới lập đình, 3 chiếc nghi thờ, nhiều ngai thờ, bài vị, hoành phi, câu đối được chạm khắc sơn son thép vàng, nhiều cổ vật bằng gỗ được chạm lộng, chạm thủng rất công phu, tạo nên những hình điêu khắc sống động như lưỡng long chầu nguyệt, chim, thú, hoa, cây cối. Em đang có mặt tại gian chính điện của đình Thần Long Thới. Trong gian chính điện thờ vị thần Thanh Hoàng Bổn Cảnh, Thổ Thần, Tạ Ban, Hữu Ban, Tỳ Hiền, Hậu Hiền, Chủ tịch Hồ Chí Minh và những vị đã có công với làng. Đặc biệt, tại dinh ông bên trái đình chính, theo lời kể của chú Huỳnh Văn Cư, cố trưởng ban tế tự đình Long Thới, trước đây các vị hiện đang thờ trong dinh ông được phụng thờ tại một ngôi đình tại khu vực gọi là Điền Trang Bà Lá, Traderida Bà Lá, gần Bầu Bà Lá, cách đình Long Thới khoảng 5 km. Trong kháng chiến chống Pháp, ngôi đình này đã bị sụp đổ. Dân làng Long Thới có nhiều ruộng đất trồng trọt tại khu vực Bà Lá, biết được sự linh thiêng nên đã cùng nhau thỉnh chiên trống nghinh về thờ tại dinh ông cho đến ngày nay. Tại dinh ông hiện thờ một bài vị mang dòng chữ đương cảnh thành hoàng đại vương sắc tặng bảo an chánh trực hữu thiện đôn ngưng tôn thần. Bài vị này được lập theo mỹ tự vua Nguyễn ban sắc cho vị thần thành hoàng. Các bô lão cho biết sắc thần đựng trong hộp sơn son đã bị mất sau ngày đất nước thống nhất. Ngoài ra, tại dinh ông của đình Thần Long Thới còn có bài vị thờ được các bô lão phỏng đoán là của ông Nguyễn Cửu Vân, là danh tướng và là nhà doanh điền đời chúa Nguyễn Phúc Chu. Bài vị mang hàng chữ khâm sai cai cơ tiền chánh thống Nguyễn Húy Vân Trung Hầu tôn thần. Theo sách Đình Nam Bộ xưa và nay của tác giả Huỳnh Ngọc Trảng và Trương Ngọc Tường, tại phần các danh nhân có công giúp khai phá miền Nam được tôn thờ có đoạn chính thống Vân Trung Hầu tôn thần, tức Nguyễn Cửu Vân, người có công đánh giặc Xiêm xâm lược năm 1705, có công khai phá vùng Tân An và đào những con kinh quan trọng ở miền Nam. Nguyễn Cửu Vân được vua Minh Mạng phong thượng đẳng thần, thờ tại đình Phú Lạc, Bình Chánh. Với những thông tin trên, có thể xác nhận người được thờ tại dinh ông của đình Thần Long Thới là ông Nguyễn Cửu Vân. Đại Nam Nhất Thống Chí có ghi chép rằng Nguyễn Cửu Vân là con của Nguyễn Cửu Dực, làm chánh thống cai cơ.
Năm Ất Dậu thời Hiển Tôn 1705, nước Chân Lạp có nội loạn. Vân chỉ huy quân thủy và quân bộ của gia định đến dẹp yên, rồi đóng quân ở Vũng Cù, hướng dẫn quân lính và nhân dân khai khẩn ruộng đất. Năm Tân Mão 1711, thăng phó tướng dinh trấn Biên. Đại Nam Liệt Truyện ghi chép lại rằng nước Chân Lạp đã yên, Vân bèn khai khẩn ruộng ở cầu Úc, nay thuộc Định Tường, để cho quân và dân noi theo. Vân lại cho rằng giặc thường ngầm đến đất ấy, quấy rối phía sau quân ta, bèn đắp lũy dài từ Quán Cai đến chợ Lương Phú, đào thông đầu nguồn hai sông cầu Úc, Mỹ Tho, dẫn nước về làm hào ngoài lũy để việc phòng thủ được nghiêm ngặt. Nguyễn Cửu Vân biến nơi đây từ vùng đất hoang vu thành xóm làng trù phú, với vườn cây ăn trái và ruộng lúa bạc ngàn. Cùng với việc mở đất, Cửu Vân là người tiên phong cho đào sông Trí Tường, sau này được gọi là sông hoặc kênh Bảo Định. Năm 1711, Nguyễn Cửu Vân được thăng chức làm trấn biên doanh phó tướng, trấn biên tức Biên Hòa, lo cho dân chúng an cư ở vùng đất mới. Lập được nhiều công lao, Nguyễn Cửu Vân được phong chính thống Vân Trường Hầu. Trong thời gian này, hai con trai của ông là Nguyễn Cửu Chiêm và Nguyễn Cửu Đàm cũng có công lớn trong việc khai khẩn các vùng đất thuộc đồng bằng sông Cửu Long ngày nay. Hiện tại em đang có mặt tại đình Thần Long Thới và bên cạnh em đang là chú Ngọt, thành viên mê tế tự của đình Thần. Dạ thưa chú, là có thể cho con hỏi là ở đình mình thì hàng năm có những lễ cúng nào không chú? Thì hàng năm có 4 cái vía. Vía là phải như là ngày 18 tháng 4, rồi cái vía là ngày 11 tháng 5, rồi một cái vía cầu Bông Bà Lá đó là ngày 16 tháng 8, rồi cuối cùng là cái vía cầu An là ngày 12 tháng 12. Là một năm giờ có 4 cái vía. Dạ thưa chú, là có thể cho con hỏi là 4 cái vía đó, ý nghĩa của 4 cái vía đó là cầu như thế nào? Mình cầu mưa thuận gió hòa trong làng liên, rồi từ bé tới già, giàu già sức khỏe, mừng ăn, phát tài phát đạt. Dạ con cảm ơn chú. Mỗi năm đình Thần Long Thới đều tổ chức nhiều lễ cúng tính theo âm lịch như ngày 18 tháng 4 vía Bà, 11 tháng 5 cúng vía Thành Hoàng, 16 tháng 8 lễ cúng cầu Huê hay còn gọi là cầu Bông, các rằm Thượng Nguyên, Trung Nguyên, Hạ Nguyên, và dịp lễ quan trọng nhất năm là lễ Kỳ Yên được tổ chức vào ngày 12 tháng Chạp để tạ ơn linh thần, cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, nhân dân no ấm.